heo quay nè, này là cô nè, hay ba rọi nè con. Dạ. Cô cầm cho con coi nè. Này là ba rọi nè. Đó, Hồi đầu là cô đã bán 3 loại về luôn ba đúng rọi không? nè, heo quay nè là ba rọi nè. Mỡ, nạc, mỡ da. Lên đâm ra vừa mỡ vừa nạc đây. Con thấy không? Đó, khỏi ra coi ba rọi. Ba miếng Đó là nhìn rõ ràng ghê. Đó, ba rọi là 3 miếng. 3 phần. Đó, thấy không? Con thấy không? Đó. Nhìn ngon, rất là ngon. Bún Nhật là cô bán cũng đắt lắm, nó thẳng ra món nào cũng đắt hết á. Vậy là số lượng bún mắm cô bán chắc là nhiều hơn bánh cô. Đúng rồi con. Có bà gửi. Cô hầm tối con. Cô hầm xương là nguyên buổi tối cô bỏ than cô hầm. Tới sáng rồi cô mới lọc xương ra. Dạ. Và tối là bắt đầu cô hầm xong rồi cô bỏ than vô cô gài lại. Tới sáng là nhừ hết xương cô mới lọc. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay là ngày Chủ nhật. Thì thông thường Chủ nhật thì tụi mình nghỉ xả hơi. Thứ hai thì một số hàng quán buổi Chủ nhật thì lại không có bán. Nhưng mà ngày hôm nay thì tụi mình đi quay ngày Chủ nhật để ăn một món đặc biệt, cũng lâu rồi không có quay. Thì cái món này nó cũng theo mình nó ngon theo rất riêng, và nó cũng có một cái lượng thực khách cũng riêng biệt để đối với cái món này. Đó là món bún mắm miền Tây. Thì ở đây cô bán này rất là lâu năm rồi. Thì nguyên một tuần cô bán rất là nhiều món, 7 ngày 7 món luôn. Riêng chỉ có Chủ nhật là cô bán bún mắm thôi. Thì bây giờ mời cả nhà cùng vô tìm hiểu nha. Ở địa chỉ là 108/20A, kế chùa Kim Cương, đường Trần Quang Diệu, phường 14 quận 3. Đường dễ đi nhất là mọi người cứ đi theo như Phú Quay, từ Quỳnh Văn Bánh đi thẳng vô là tới, đừng quằn mèo. Rồi nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Cái vì là trong hẻm cho nên là cái vị trí ngồi nó cũng hơi nhỏ gọn một tí xíu. Tức là nếu mà mình ngồi ở ngoài nó sẽ sáng hơn, mà một cái bàn ở trong góc thì nó hơi tối hơn. Ngoài ra đối diện sẽ có một cái hẻm, trong đó thì nó sẽ thoáng hơn để cho mọi người có thể ngồi. Đó, một lát chúng ta sẽ vô đó sẽ đỡ. Đây, này là Phú thấy là có 4 người bán, người làm 4 người rau. Đây, tô nước lèo. Ở lộn, nồi nước lèo. Đây, mình xem nồi nước lèo nha cả nhà ơi. Đây. Và nồi nước lèo bự quá. Cái này tự nhiên bất giác Phú quên cái trái là trái gì cơ quên. Cà tím. Bình thường coi nó màu tím nó dễ nhớ, giờ nó quên bất chợt. Trong đây là mình có cà tím với gì? Thơm, xả, cà tím, mắm. Ngải bún là thứ không thể thiếu trong nồi bún mắm. Ở đây là mình nấu cá sặc hay cá linh cô chính? Hai thứ luôn. Mới thơm. Dạ. Nếu không nấu cá sặc không thì nó chỉ đặt nước thôi. Dạ. Còn cá linh thì nó thơm. Dạ. Đây, giới thiệu mọi người cô chính. Mọi người thấy chiếu lấp lánh không? Rau ở đây nè. Rồi các loại rau ăn kèm là mình có ở đây là rau gì cô chính? Bông súng, rau đắng, rau muống, rau chuối, các loại rau thơm, giá, dạ. Wow, quá rất là nhiều rau nha mọi người. Đây là cũng là một cái điểm đặc biệt của món bún mắm, ăn kết hợp các loại rau để cái hải sản ở trong tô bún. Tía tô nè, rau thơm nè, súng nè, rau đắng nè, rau muống bào, chuối. Đây có bán từ 6 giờ sáng cho đến 10 giờ sáng nha mọi người. Thứ hai là bún riêu cua ốc 30, 40.
Thứ ba là hủ tiếu Nam Vang 35.000, 50.000. Thứ tư là bún miếng vịt gà 35 tới 50.000. Thứ năm là bánh canh cua 40, 50.000. Thứ sáu bún mọc, hủ tiếu sườn bò viên. Mì thứ bảy là mì Quảng, chủ nhật là bún mắm 50.000. Ngày mùng 1 và 15 âm lịch hàng tháng là có bán món chay với giá 25.000 nha mọi người. Hay, chúng ta vô coi cô Chính làm. Giới thiệu mọi người, đây là cô Chính. Mấy tô về Cô đang bán mấy tô vậy cô? cô bán một tô. Đang bán về. Một giá 50.000 đúng không cô? Đúng rồi, một giá một hả con? Đó. Rồi cho chú một hộp. Quá tốc độ. Ôi, miếng heo quay kìa mọi người ơi. Mấy tô nữa con? Hai tô, một tô bún. Gấu tím á. Với anh heo quay. Cái anh heo quay ít bún á. Miếng heo quay 40% mỡ, 60% thịt. Tại đây cô biết loại heo quay con. Cái này là ba rọi. Dạ. Nè, ai ăn ba rọi thì có ba rọi. Đây. Đó, ba rọi. Là cô có nhiều loại. Đây ba rọi. Ba rọi. Đây. Còn này là đùi. Đùi. Đây là đùi. Ai thích béo nhiều thì ăn miếng ba rọi. Cái này gọ nè, gọ là nạc nhiều. Rõ. Gọ là nạc cái da không? Dạ. Đó. Cô tới 3 loại thịt. Hay quá. Mọi người có thể lựa khẩu vị heo quay nha. Chả cá, mực, tôm. Mình bán trong hẻm này bao nhiêu năm rồi cô Chính? Cô bán này là đúng 30 năm. 30 năm. Rồi tôi sao ít bún thôi. Tôi sao ít bún thôi. Hồi xưa là cô bán, đầu tiên cô ra là cô bán cháo lòng. Dạ. Cháo lòng là nghề của mẹ. Dạ. Rồi xong xuôi cô bán cháo lòng được mười mấy 20 năm rồi cô mới bán trụ sáng. Nè con, này ít bún cho anh. Mà từ bao nhiêu năm thì cô bắt đầu là bán mỗi ngày mỗi món? Cái này cũng từ này là cũng chục năm có, và mỗi ngày mỗi món. Chứ lúc trước là cô cũng bán mỗi ngày mỗi món, mà bán ít hơn là bán có kèm cháo lòng. Dạ. Về sau này cô mới bán nghỉ cháo lòng làm không nổi nữa. Cái nghề cháo lòng là nghề gia truyền á. Dạ. Nghề mẹ chị cô là cháo lòng ai cũng biết á. Cái đó thì làm mấy cái Rồi lòng là cô làm lấy hết. Nó cực hơn, tốn nhiều thời gian. Không phải, tại vì cái đó cô bán cái khách cháo lòng cô là có chưa nhiều hơn. Dạ. Cháo lòng cô bán có 5 nồi vậy nè. Wow. Hồi xưa cô bán cháo lòng là vô hỏi cô Chính cháo lòng là người ta biết. Bây giờ quay qua là cô Chính bún mắm. Con thấy là 7 ngày là 7 món. Vậy cái món nào là cái món mà cô tâm đắc nhất cô? Cô nói thẳng ra món nào cô cũng đắt đó. Nhưng bánh canh cua cô hết sớm nhất. Dạ. Bún mắm là lượng khách cô nhiều nhất. Dạ. Bún mắm là cô gọi là lượng khách là nhiều đó, là bún mắm với bánh canh cua. Hết sớm nhất. Hết sớm nhất là bánh canh cua. Dạ. Rồi tới bún vịt cô bán được lắm. Dạ. Bún vịt là cô bán cũng đắt lắm. Dạ. Nói thẳng ra món nào cũng đắt hết á. Vậy là số lượng bún mắm cô bán chắc là nhiều hơn bánh canh cua. Đúng rồi con. Bún mắm thì cô bán được hơn 2 nồi. Dạ. Bánh canh cua thì cô được nồi mấy thôi. Dạ. Tại cái nồi cô là nồi đại. Còn bún riêu cô cũng được gần 2 nồi. Thường cái món đặc biệt là cái món bún mắm con thấy là có nhiều nơi là họ bán 2 ngày hoặc là Cô bán 2 ngày mà điều cái là bây giờ cái lượng khách mì Quảng của cô cũng nhiều quá. Dạ. Thành ra giờ cô quay qua thêm 1 ngày mì Quảng. Dạ. Hồi xưa cô mì Quảng vô tiếng Nam Giang 2 ngày chung một món đó mà đông quá cô làm không xuể. Dạ. Dạ. Cái cô mới quay qua một món mì Quảng trở làm lẹ, tại khách mì Quảng cô cũng đông lắm. Dạ. Nên cô bán 1 ngày mì Quảng thôi. Mời mọi người xem hết cái tủ nha. Con ăn hả? Con với em ăn mình con. Con với em. Con thấy có chả cua nữa đúng không cô? Tại vì cái này là cũng cái này chấm chả cá con, mà cái này cá hấp. Chả hấp. Cô chỉ kèm thêm thôi. Cô này cô thắt lát chứ có thu. Dạ. Thắt lát với có thu cô quết, còn này là chả cá Nha Trang, cái này cô bán kèm theo thôi. Chả cá Nha Trang. Rồi. Thắt lát này là của cô tự làm. Cái thắt lát với cách thu, còn này cô chỉ lấy mối nè, đó, còn thắt lát cái thu cô quết cho cô bán. Này cho em. Con tôm to quá mọi người. Rồi. Tôm này là size 35 phải không cô? Cô không biết cứ 1 kg là được 20 với 21 con là hết. Đó cô lấy 10 kg được, đến sáng được 200 mấy. Mực.
Mực cô hồi sáng này cô lấy 10 kg mà được không biết 1 kg chừng 3 con đó con. Dạ. Ừ. Nè tôm cô nhìn con thấy không? Ồ, đô 50.000 đó mọi người. Đâu nữa con? 2 tuần về. Vậy là coi như là 7 ngày là cô đâu có nghỉ ngày nào. Cô nghỉ ngày 16 mùng 2 là ngày rằm cô bán chay. Dạ. Ngày rằm cô bán chay đông lượng khách, ngày rằm cô bán 7 nồi lèo có khi 5 nồi. Dạ. Nhưng mà chay là cô bán món khô hay món ướt? Vừa nước vừa khô. Vừa nước vừa khô. Đồ xào thì khoảng 3 thao. Đồ xào 3 thao. Bây giờ cô bán cũng 400-500 cuốn đó. Ngày trai thì ngon lắm, ngày trai cô bán đông lắm. Ngày trai lượng khách luôn là từ hồi xưa rồi, ngày trai là lâu lắm rồi. Dạ. Là bán từ lúc mẹ cô còn gái rồi. Ngày đồ trai là lúc cô còn con gái là cô phụ mẹ cô bán luôn. Còn mấy cái món này là về sau mẹ dạ các bình thường. Này là ba rọi nè. Đó, Hồi đầu là cô đã bán 3 loại về luôn ba đúng rọi không? nè, heo quay nè là ba rọi nè, da giòn lắm con. Cái này là đùi gọ nè. Đây, đùi gọ, nè da cô quay nứt luôn. Cô là của mình làm luôn hay sao? Mình đặt con, Mình cái này đặt. là mình ra mình đặt nó quay cho mình riêng, rồi mình cái lò nó quay nó ăn ke không mình. Dạ. Đó, còn cái này là đùi gọ nè. Cho con coi nó được gọn nha. Đây, miếng đùi gọ đây. Dạ. Đây cái này miếng đùi dai, đùi gọ, ba rọi. Đó, Dạ. cô có 3 Cái món. mặt dưới. Cái mặt dưới dưới này còn- đùi gọ đây con. Đó. đùi Nạc gọ. không? Nạc nhiều hơn, da với nạc thôi. Dạ. Đó, còn cái này là đùi gọ nè. Đùi gọ là mỡ với da với nạc dính luôn. Là đùi gọ, còn này đùi dai, còn này ba rọi là Mỡ. nè, đây. Mỡ, nạc, mỡ, da. Lên đâm ra vừa mỡ vừa nạc đây. Con thấy không? Đó, bởi vì là gọi ba rọi. Đó. Mà miếng Đó là nhìn ba rõ ràng ba, ghê. đó ba rọi là 3 miếng. Ồ. Đó, 3 phần. Đó thấy không con thấy không? Đó. Nhìn ngon, rất là ngon. Đó ba rọi. Thành phần là người ta thấy ăn ba rọi hơn. Dạ. Mà bây giờ người ta kêu mỡ nhiều đâm ra cô phải lấy nạc đùi rồi cô bán thêm. Dạ. Đồ ăn có ai mua lẻ cô hay như thế nào không cô? Cô mua lẻ khi nào dặn cô mới làm, tại vì cô lấy tiêu chuẩn cô 10 kg cô bán mỗi ngày. Dạ. Rồi khi nào ai dặn cô á, thì có tiền có tùng nữa thì cô bán, nói thẳng là cô lấy giá cũng như là mình bán khách mình chỉ lấy tiền công thôi. Dạ. Ví dụ ta bỏ cô lấy nhích lên 10.000 20 tiền cho tại khách mình là khách nhiều. Cô ơi, nãy giờ con thấy cái xe nguyên liệu này á, con thấy như là bình thường con thấy nhớ là như có cá thì sao cô không bán Cô cá? không, đây người ta không ăn cá, cô mới quết cá thu. À. Chứ mà lúc trước cô mới ra bán thì cô bán cá lóc, cá Sapa mà người ta đây khu này người ta không ăn. Dạ. Nên đâm ra cô phải quay qua cô làm chả cá. Dạ. Nhưng mà Đó. đúng của món Đúng mắm là món cá cá lóc hay là hoặc là cá Sapa hay cá hú. Dạ. Mà Về còn- sau này còn- bây giờ cái cô ra cô bán thì người ta không ăn cái món đó. Dạ. Cái cô mới quay ra cô làm chả cá. Dạ. Rồi, chúng ta đã đầy đủ thông tin. Bây giờ thì ăn sáng thôi mọi người ơi. Nhờ cô Chính làm cho con một tô nha. Rồi con ăn ít bún là bình thường. Dạ bình thường. Rồi. Chắc là lấy con thịt rọ. Rồi. Đây. Thường tôi quán cô bán 3 miếng ba rọi, Dạ. một con tôm, 3 miếng chả cá, 3 miếng một chả con cá, tôm. một con tôm, 3 miếng mực. 3 miếng mực. Rau mực cho con ăn cho nó ngon. À. Con ăn rau mực cho nó giòn. Đây. Đây cho con ưu tiên rau mực cho nó giòn. Dạ. Rồi con ăn ba rọi hay là đùi? Dạ cái Thôi hướng chút đi cho nó ngon. Đây, ba rọi đây. dạ. Đùi đây đó. Dạ, đúng rồi, bán tô là thường. trung bình vậy. 50.000. 50.000. Nha, đâu có khuyến mãi cho con gì đâu đúng Vô không? khuyến mãi. Dạ rồi, đúng giá. Đó, À. đúng giá đây. Cái nồi nước lèo này nấu bao nhiêu tiếng vậy con? Cô hầm tối con. Cô hầm xương là nguyên buổi tối cô bỏ than cô hầm. Tới sáng rồi cô mới lọc xương ra. Dạ. Mà tối là bắt đầu cô hầm xong rồi cô bỏ than vô cô gài lại. Tới sáng là nhừng hết xương cô mới lọc. Xương là cái Xương cá. xương cá. Cá linh, cá sặc đó. Ồ, đó xong rồi đó mọi Cô người. hầm từ nguyên buổi tối tới sáng. Mưa cả nhà ơi. Thấy Nhật trời mưa rồi. Chồng cũng đang chạy dù luôn nè. Một cơn mưa đi qua để lại những khó khăn phải điều chỉnh. Nói chung là mưa quá cả nhà ơi thì không gian nó bắt đầu tối lại nên nãy giờ là phố phải điều chỉnh
để mà có được cái không gian mà ánh sáng đủ tốt để mà quay chia sẻ cho mọi người. Rồi thì mọi người nhớ nha, là cô Chính bán như là nguyên tuần đều có bán, nhưng nghỉ 2 ngày duy nhất, đó là mùng 2 và mùng 16, đó là sau ngày chay, để xả hơi. Mọi người nhớ canh cái ngày đó để mình né nha. Rồi đây là tô bún mắm 50.000. Gia vị là đầy đủ, có sa tế nè, ớt sắc tươi luôn nè, rồi cũng có ớt sắc miếng bự, chanh, dĩa rau đầy đủ. Ok, Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún mắm 30 năm nếp hẻm. Đây, chén nước chấm không thể thiếu, chén mắm me luôn. Cái này là cốt me chứ chưa có mắm nha. Cái này ăn như cái bánh ngào, tráng cam ngào, ngon à. Bước đầu tiên vẫn là nếm nước lèo. Cái mùi của mắm ở đây rất là thơm, dịu, nó không có bị cái nồng mùi mắm mọi người. Thầy thú thật với mọi người là cái món bún mắm là cái món Phú rất là ít ăn, thậm chí là lùi khoảng về 4-5 năm về trước cái món này không hề có trong đầu của Phú. Nghe đến là Phú chạy dài. Mình thấy là nó rất là dễ ăn, nó không có hề khó ăn như mình tưởng tượng trong đầu. Nước lèo cô nấu á, cái vị nó thanh, mà cái hậu nó rất là vừa phải. Để nó không có cái vị những đắng đắng nha. Có một chỗ nấu thì mình sẽ một số chỗ nấu mình thấy là có cái vị đắng đắng. Ngọt ngọt, thanh, dễ ăn, rất là dễ ăn. Để mình dắt vô trong miếng nước cho có thêm vị chua nha. Mình nếm. Và một chút xả đi, sắp tới cho thêm phần cây cuốn. Cái này có không bạn? Cái này bỏ vô chén cốt me đi. Trời ơi, cốt me này ngon lắm. Tự nhiên thèm cái món bánh tráng kia luôn. Rồi trộn lên nào. Đó, đã có vị chua rồi, nếm thử coi. Tô bún này nên dắt một miếng chanh nha mọi người. Có thêm cái vị chua này nó điều nước thêm, rất là kích thích. Bỏ miếng rau nha bạn ơi. Trong quá trình quay nước nó nguội nữa. Đây, đặc trưng của món này là nhiều rau. Nó thêm phần đặc sắc cho cái món bún mắm. Quá trời luôn. Đúng là võ công 30 năm. Không phải là cái gì ta, quên rồi. Mày đang lẩm bẩm cái gì vậy? Sáng rồi bị lẩm bẩm cái gì vậy? Ý là kinh nghiệm 30 năm của cô, không phải là hư danh. Đúng rồi. Rau đắng ở đây cô xài cọng nhỏ, không phải là cái loại bự. Nhỏ nhỏ xinh xinh. Ok. Quá trời rau luôn. Đây, hải sản trước nha. Con tôm. Đó, con tôm đỏ hồng, bự sự. Còn cái từ này mình lâu mình mới xài, bự sự. Ấy da, chà, tôm tươi tôm bự sự. Đây là chả cá thu và cá thác lát. Thì cái phần chả này Phú thấy là nó hơi bị, có một số chỗ nó sẽ hơi bị sậm đen. Đây mực. Có rau là được ưu tiên. Đây số lượng có hạn. Em thích ăn rau thì mình hỏi xem còn có mình lấy nha. Giờ Phú sẽ lấy heo quay lên. Đây là đặc trưng, điểm mạnh của cô, miếng heo quay đó. Heo quay còn đó mà vớt chưa ra. Rồi, phần thuyết trình của mình đã xong, bây giờ Phú ăn.
tím. Tự nhiên nãy quên mất luôn á, nhớ hoài nhớ không ra. Tại nhỏ lớn mình thấy cái món cà tím nướng á, mình cứ nghĩ là hồi trước là thịt chuột nướng. Đi ngang rồi nhỏ nhìn nó giống như con chuột được nướng á, thiệt. Thịt chuột. Ủa thịt chuột có mà mày nói gì vậy? Mày cái thể liên tưởng là trái cà tím với con chuột là hay thật. Mà nhỏ. Cho nên tự nhiên nãy trong bất đầu cứ chạy chữ chuột chuột dưa chuột cái gì thế mình quên. Ăn cái này mọi người phải ăn gấp chung với rau. Phải gấp chung với rau ăn vậy nè mọi người. Nó phải giòn, thơm, thanh. Nhưng là cái giá này nó làm mát mát này. Có thêm một chút vị đắng. Rau giòn. Ăn miếng mực nha mọi người. Ngắm cốt me. Sốt me này. Bếp. Thì mình ăn một miếng chả cá thử nha. Chả cá nhà cô á. Thơm ngon, mời bạn ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa, giờ tôi ăn liền. Ăn nha. Cái phần ngoài nó giòn giòn, nhẹ nhẹ mỏng, dai dai. Cảm nhận được cái lớp chiên xù nó cái phần chiên đó. Cô quết chả rất là dài, nhai đã, ngọt, đậm vị. Mấy lần ăn thì Phú chưa bao giờ bỏ cái này vô trong nước lèo hết. Bây giờ Phú thử bỏ thêm vô xem cái hương vị nó có phần nào đó thay đổi không. Có là có rồi đó mà không biết hợp hay không. Cũng lạ lắm mày nha. Cũng ngon không làm mất đi cái vị nước ban đầu. Đây, một miếng thịt heo. Cái này là chắc là cái miếng gì nãy cô nói gì rõ, mỡ nè, thịt nè. Lên tí xíu cho ta xem. Miếng thịt mới, béo, thơm, giòn. Phần da vỏ, phần da nó không có quá dày, nó dính nước nãy giờ nó nở ra, nhưng mà ăn nó vẫn có một chút xíu giòn giòn, dẻo dẻo. Mỡ béo béo. Thịt mềm rồi đó, mềm mà dạng nó không phải còn cái số thịt để mình nhai mà nó dễ bị ngán nha, mà mình cắn nhai là đứt. Ăn luôn cái mực rau nha mọi người. Thật ra tô này tô của bạn mèo, mình đổi lại, mình có gấp cái rau qua của cái tô này của mình. Cái tô của mình. Tại vì cô làm á, quên, cô tưởng 2 người, cô làm 2 tô cho nên là khi mà đem ra đây thì nó bị nguội, cho nên phải đổi qua đổi lại. Để tô bạn mèo bên kia là chắc nước ra rồi, lát mà ăn. Phê, rau phê. Khách rất là đông luôn. Ngày chủ nhật ra vô à. Lật ngang một người. Cái đầu gạch nè. Vô. Rồi thấy con tôm không? To. Cái đầu nè, gạch nè. Đó. Để tiết kiệm thời gian nên mình đã lột rồi. Giờ cắt cảnh này chuyển vô rồi về thôi. Chấm nha.
Quá đã luôn con. 50.000. Tấm hả? Vấn đề nếu mà mấy bạn nào mà ăn như nãy á, thì có thể thấy là ở đây không có thịt cá ha. Mình phải ăn từ từ chứ mình lụm hết nguyên con nó bị uổng. Rồi làm miếng bún luôn. Cay à? Cay. Ok. Quất miếng thịt heo luôn này mà mình xử hết tô nha mọi người. Thông thường miếng thịt heo ngon rồi chúng ta sẽ thấy được là ba phần nó, phần da và biết là cái phần thịt nạc á nó sẽ đỏ hồng, nâu nâu là miếng thịt ngon. Hồng là chính xác nhất. Rồi đó mọi người đến, nếu được thì mọi người ngồi trong trọng á, Vũ thấy nó dễ ngồi hơn. Ngoài đây thì hai cái bàn với lại người ta bán cũng nó hơi nhộn nhịp á. Rồi vậy là ngày hôm nay đã gửi đến cho cả nhà một chiếc clip với tô bún mắm 50.000 mà rất là chất lượng. Mình thấy là chất lượng trên từng nguyên liệu luôn á. Thì Phú ăn thực tế Phú ăn sao thì vị đó lúc đó như sao thì Phú chia sẻ như vậy. Đôi khi cái cảm giác đôi khi có thể nó chưa chuẩn xác như buổi sáng, nhiều khi buổi sáng bữa đó làm khuya mệt quá xin sáng miệng nó cũng chưa có khai khóa thì nó chưa chuẩn. Thì ai là tín đồ của món bún mắm hoặc là đã xem clip hay là đã ăn ở đây thì comment bình luận ở phía dưới để tất cả mọi người chúng ta cùng nhau tham khảo ý kiến để có một cái ý kiến chính xác hơn nha mọi người. Cảm ơn tất cả đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người nha. Và lịch mới của tụi mình tới tháng 4 này là sẽ up 4 clip một ngày, 2, 4, 6 và Chủ nhật. Cảm ơn mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại.